Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình Tài chính quốc tế cuối tuần số 14, số khép lại cho tuần từ mùng 3 tháng 5 cho đến mùng 9 tháng 5 và đưa ra những lưu ý cho tuần mới từ mùng 10 cho đến 16 tháng 5. Thưa ông Trần Khắc Minh, mặc dù như đã nói ở số trước rằng báo cáo NFP Non-Farm Payroll không còn quá ảnh hưởng đến thị trường, nhưng sau khi chỉ số này công bố cũng gây biến động nhất định và ông đánh giá như thế nào về NFP kỳ này ạ? Vâng, chúng ta bắt đầu số 14 với câu đầu tiên là đánh giá về chỉ số Non-Farm Payroll vừa mới công bố vào thứ Sáu vừa qua. Như tôi đã nói thì trong giai đoạn gần đây khi mà số việc làm được tạo ra rất lớn thì chỉ số Non-Farm Payroll đã không còn quá là quan trọng như giai đoạn 2008-2009 cho đến năm 2012. Tuy nhiên cũng là một tin rất gây ảnh hưởng đến thị trường. Và cụ thể là số liệu Non-Farm Payroll NFP vừa được công bố đã khá là gây sốc cho thị trường. Số liệu rất thất vọng khi mà chỉ có 266.000 việc làm được tạo ra trong kỳ so với dự báo là 987.000, và thậm chí có những dự báo cho rằng có thể lên đến 1,3 triệu việc làm. Và chúng ta thấy rằng là con số thực tế thì rất là xấu. Đồng thời tỷ lệ thất nghiệp theo dự báo là 5,8%. Có những dự báo lạc quan thì cho là sẽ hạ xuống 5,5%. Nhưng khi công bố thì là tỷ lệ thất nghiệp là 6,1%. Nó làm cho kỳ vọng của thị trường về việc Fed sẽ tăng lãi suất trước tháng 12 năm 2022 bị xuống thấp dưới 50%. Tác động của nó ngay lập tức làm cho đồng đô la Mỹ sụt giảm, cùng với cả lợi tức trái phiếu 10 năm giảm về mức thấp nhất trong 2 tháng. Đồng đô la Mỹ tiếp tục có xu hướng suy yếu. Đồng thời với nó là thị trường chứng khoán bùng nổ. Chỉ số S&P 500, Dow Jones 30 đóng cửa tuần ở mức đỉnh mới cao nhất mọi thời đại. Chỉ số Nasdaq 100 cũng tăng mạnh. Đồng thời với nó là chỉ số Small Cap thì đi xuống. Vàng tăng vọt lên 1.843 đô một ounce trước khi lùi xuống đóng cửa ở mức 1.831 đô một ounce, sát mức Fibo Retrace 23,6% tính từ 1046 lên đến 2074. Việc này thì đánh giá như thế nào? Luận điểm cho rằng việc trả lương cho những người không làm việc có phần làm suy yếu đà phục hồi mạnh mẽ của thị trường việc làm. Dựa trên cái tính toán của AmCham, tức là Phòng Thương mại Công nghiệp Mỹ, cho rằng ít nhất là có 1/4 số người thất nghiệp đã nhận được trợ cấp lớn hơn là họ đi làm. Vì vậy họ không nóng vội đi xin việc. Do đó họ đề nghị nên chấm dứt khoản trợ cấp thất nghiệp bổ sung 300 đô một tuần cho một người lao động bị thất nghiệp. Tôi cho rằng đây là một luận điểm khá khoa học. Bởi vì nếu như mà ở nhà được hưởng trợ cấp thất nghiệp cộng trợ cấp bổ sung mà cao hơn là lương chính thức đi làm thì thực ra thì người ta cũng chưa vội vã gì đi xin việc. Do đó số liệu Non-Farm Payroll kỳ này cho chúng ta thấy một điểm yếu của chính sách trợ cấp bổ sung của chính phủ ông Biden. Có lẽ sắp tới sẽ có thay đổi về chính sách này. Tuy nhiên là tôi không chắc chắn, bởi vì có thể là có những tính toán khác. Nhưng
đánh giá chung về chỉ số non-farm kỳ vừa qua là rất không tốt. Nó có thể ảnh hưởng vào ngắn hạn trong một vài tuần tới đối với toàn bộ thị trường. Thưa ông, trong ngắn hạn, ông có những dự báo mới nào về những cặp tiền cũng như là vàng, dầu thô, những thị trường mà chúng ta vẫn đang đánh giá định kỳ hay không ạ? Như chúng ta đã biết rằng chỉ số non-farm payroll NFP kỳ vừa qua đã gây thất vọng sâu sắc trong giới phân tích, và nó có thể ảnh hưởng tới một số cặp tiền cũng như là một số hàng hóa mà chúng ta vẫn thường phân tích và theo dõi. Tôi có đánh giá ngắn hạn như sau. Cặp tiền đầu tiên, hay còn gọi là đồng tiền đầu tiên, cần phải đánh giá đó là đồng USD tính theo rổ chỉ số S&P 500. Đồng đô la Mỹ có xu hướng tiếp tục đi xuống và có thể kiểm lại đáy ngày 6 tháng 1 năm 2021, thậm chí xuống kiểm lại đáy ngày 25 tháng 2 năm 2021 do như chúng ta đã nhìn trên đồ thị kỹ thuật, chỉ số đô la Mỹ đã hình thành mô hình vai đầu vai đi xuống. Trong trường hợp không có tin tức quan trọng cũng như không có những chính sách bổ sung thì tôi đánh giá đồng đô la Mỹ vẫn tiếp tục suy yếu. Cặp tiền chính chúng ta vẫn thường kỳ phân tích đó là cặp tiền euro đô la Mỹ. Cặp tiền này trong tuần vừa rồi đã đóng cửa ở mức 1.2163 và có thể tiếp tục hồi phục tiếp lên vùng 1.2250 hoặc cao hơn nữa. Trong trường hợp vượt qua mức 1.2349 thì có thể hướng lên vùng 1.25 cho đến 1.26. Tuy nhiên trong một giả định khác thì nếu không vượt qua được mức 1.2349, nó có thể quay đầu đi xuống và hướng tới vùng điều chỉnh tiếp theo là 1.16 cho đến 1.15. Cặp tiền quan trọng thứ hai là đô la Mỹ Yên Nhật. Chúng ta thấy trong tuần vừa qua, cặp tiền này đã đạt mức dự báo, đó là 109.69 là mức cao nhất. Trường hợp tuần tới nếu vượt qua và củng cố phía trên mức 109.93 thì cho phép cặp tiền này tiếp tục hướng lên vùng 110.9 cho đến 112.5. Nhưng giả định sóng mà tôi tính toán thì hiện tại sóng B nhỏ của sóng 2 đã hoàn thành và cặp tiền này đang tiến vào sóng C nhỏ của sóng 2 và sẽ hoàn thành sóng 2 ở vùng 106.7 cho đến 105.7. Do đó, trong giả định này thì mức 109.69 rất quan trọng. Nếu mức này bị vượt qua thì giả định đó có thể phải thay đổi và cặp tiền này có thể test lại đỉnh 109.93 hoặc đi tiếp lên vùng 110.9 cho đến 112.5. XAU USD hay còn gọi là vàng sau khi đã đạt mức tối thiểu của mô hình hai đáy, chúng ta thấy XAU vẫn còn khả năng lên tiếp. Ngắn hạn thì XAU đang hướng tới downtrend trung hạn tính từ đỉnh 2074 xuống ở xấp xỉ 1860. Nếu vượt qua downtrend này thì XAU có thể hướng lên vùng 1850 đến 1875. Trường hợp không thể vượt qua downtrend hoặc chớm vượt qua nhưng quay đầu đi xuống, đóng cửa phiên dưới downtrend thì XAU có thể đi xuống vùng
1680 hoặc sâu hơn nữa. Đây là một giả định sóng Elliott. Cuối cùng là dầu thô WTI. Trong trường hợp dầu thô vượt hẳn mức 66.5 đô la Mỹ một thùng, nó có thể hướng tới vùng 68 cho đến 70 đô la Mỹ một thùng hoặc cao hơn. Ngắn hạn, nếu không thể vượt qua mức này, dầu thô có thể điều chỉnh về vùng quanh 62 đô la Mỹ một thùng hoặc sâu hơn. Đấy là những đánh giá ngắn hạn của cá nhân tôi về những cặp tiền cũng như là hàng hóa đáng lưu ý. Chúng ta cần quan sát kỹ thị trường cũng như là hàng hóa. Bởi vì ngoài vàng và dầu thô, chúng ta biết rằng kim loại cơ bản cũng như là nông sản trong tuần vừa qua cũng đã lập các đỉnh mới rất cao và có thể là một chu kỳ tăng giá mạnh của hàng hóa đã bắt đầu từ mấy tháng trước, và chúng ta cần quan sát thật kỹ để có những ứng phó kịp thời. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông đã chia sẻ những dự báo cũng như những đánh giá cùng các quý vị khán giả. Và chúng tôi xin mời các quý vị và các bạn hãy cùng chú ý đón xem và cùng chúng tôi quay trở lại chương trình vào sáng thứ 2 tuần sau để chúng ta có thể cùng tổng hợp cũng như là phân tích những xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.